Mạng y tế, vì sức khỏe cộng đồng. Chào bạn, bạn đang nghe audio chuyên mục Tử vi sức khỏe trên website mạng y tế.vn. Dự đoán sức khỏe 12 con giáp trong năm Mậu Tuất. Mỗi dịp năm hết Tết đến, chúng ta thường có thói quen xem tử vi để biết tương lai, tài vận hoặc sức khỏe của mình trong năm mới sẽ như thế nào. Năm Mậu Tuất 2018 đã đến rồi. Quý vị độc giả hãy cùng mạng y tế tìm hiểu xem tình hình sức khỏe của 12 con giáp trong năm nay nhé. 1. Tuổi Tý sức khỏe tương đối tốt. Tử vi 2018. Tuổi Tý bao gồm các tuổi Bính Tý 1996, Giáp Tý 1984, Nhâm Tý 1972, Canh Tý 1960 và Mậu Tý 2008. Năm nay, sức khỏe của người tuổi Tý tương đối tốt. Tuy nhiên, cảm xúc bất an, lo lắng vẫn không thể tránh khỏi, do đó ít nhiều sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe của người tuổi Tý. Vì vậy, hãy chú ý đến sức khỏe. Tập thể dục hoặc một môn thể thao mà bạn yêu thích là giải pháp tuyệt vời để lấy lại tinh thần. Nếu là phụ nữ, nên chú ý tới các bệnh phụ khoa nhé. 2. Tuổi Sửu sức khỏe ổn định. Tuổi Sửu bao gồm các tuổi Đinh Sửu 1997, Ất Sửu 1985, Quý Sửu 1973, Tân Sửu 1961, Kỷ Sửu 1949. Sức khỏe của người tuổi Sửu cũng không có vấn đề gì để quá lo lắng trong năm 2018. Tuy nhiên, năm nay họ sẽ có nhiều áp lực trong cuộc sống. Công việc khiến tinh thần dễ sa sút, nếu không giải quyết được, có thể sẽ bị trầm cảm. Vì vậy, người tuổi Sửu hãy tự tìm cách giải quyết áp lực cho mình. Hoặc nói chuyện với bạn bè, người thân về những rắc rối gặp phải, họ sẽ giúp bạn. 3. Tuổi Dần lưu ý bệnh vặt. Tuổi Dần sẽ bao gồm các tuổi Mậu Dần 1998, Bính Dần 1986, Giáp Dần 1974, Nhâm Dần 1962, Canh Dần sinh 1950. Năm 2018, người tuổi Dần có sức khỏe không tốt, dễ bị các bệnh vặt. Do vậy, hàng ngày họ cần tham gia các hoạt động thể thao, giải trí để tăng cường thể chất và tinh thần. 4. Tuổi Mão sức khỏe tương đối tốt. Tuổi Mão sẽ bao gồm các tuổi Kỷ Mão 1999, Đinh Mão 1987, Ất Mão 1975, Quý Mão 1963 và Tân Mão 1951. Sức khỏe năm 2018 của người tuổi Mão tương đối tốt. Do sức đề kháng tốt, nên họ ít khi ốm đau, chỉ cần chú ý về vấn đề tinh thần, gặp khó khăn hãy bình tĩnh. Tuổi Mão có sức khỏe tương đối tốt trong năm 2018. 5. Tuổi Thìn chú ý bệnh xương khớp. Các tuổi Canh Thìn 2000, Mậu Thìn 1988, Bính Thìn 1976, Giáp Thìn 1964 và Nhâm Thìn 1952 thuộc tử vi tuổi Thìn. Năm nay là một năm cần chú ý đến vấn đề sức khỏe của người tuổi Thìn. Trước khi tập thể dục thể thao, cần chú ý làm nóng cơ thể, đặc biệt chú ý đến chân tay và các khớp. Ngoài ra, cần lưu ý cẩn thận khi giao thông trên đường, tránh phóng nhanh, vượt ẩu, uống rượu bia khi lái xe. 6. Tuổi Tỵ cần giữ sức khỏe tinh thần. Tuổi Tỵ bao gồm các tuổi Tân Tỵ 2001, Kỷ Tỵ 1989, Đinh Tỵ 1977, Quý Tỵ 1953. Năm Mậu Tuất, người tuổi Tỵ sẽ không gặp nhiều rủi ro về mặt sức khỏe. Tuy nhiên, đừng vì thế mà chủ quan, coi thường việc chăm sóc sức khỏe nhé. Tuy không gặp nhiều vấn đề về mặt thể chất, song bạn lại phải đối mặt nhiều rắc rối về mặt tinh thần. Nhất là chứng lo âu, mất ngủ, bồn chồn và stress do áp lực công việc. 7. Tuổi Ngọ nên giữ gìn sức khỏe và tinh thần. Tuổi Ngọ bao gồm các tuổi sau: Canh Ngọ 1990, Mậu Ngọ 1978, Bính Ngọ 1966, Giáp Ngọ 1954, Nhâm Ngọ 1952. Tuổi Ngọ sẽ có một năm không tốt về mặt sức khỏe. Những người tuổi Ngựa sẽ rất dễ bị chấn thương hoặc tai nạn bởi những vật thể kim loại trong năm 2018. Ngoài ra, họ còn dễ mắc các bệnh liên quan đến hệ hô hấp, tim mạch, thiếu máu, đau dạ dày và các bệnh liên quan đến đường tiết niệu.
Tinh thần của người tuổi Ngọ trong năm nay cũng rất bất ổn. Thường rơi vào trạng thái phiền muộn, lo âu. Do đó, cần có kế hoạch để chăm sóc sức khỏe và tinh thần. 8. Tuổi Mùi gặp nhiều phiền toái về sức khỏe. Quý Mùi 2003 và 1941. Tân Mùi 1991, Kỷ Mùi 1979, Đinh Mùi 1967, Ất Mùi 1955 là những người tuổi Mùi. Tuổi Mùi sẽ gặp vài phiền toái liên quan đến sức khỏe trong năm 2018. Nhất là nam giới sinh năm 1955, 1991 và nữ giới sinh năm 1967, 2003. Sức khỏe của người nhà của họ cũng bị ảnh hưởng tiêu cực. Vì vậy, người tuổi Mùi cần chú ý, chăm sóc sức khỏe cho các thành viên trong gia đình. Nên đến bệnh viện kiểm tra sức khỏe theo lịch trình thường xuyên. Và cẩn thận các tai nạn ngã trơn trượt sàn nhà, cầu thang. 9. Tuổi Thân nhiều biến động về tinh thần. Người cầm tinh con khỉ, bao gồm các tuổi Giáp Thân 2004 và 1944, Nhâm Thân 1992, Canh Thân 1980, Mậu Thân 1968, Bính Thân 1956. Đây sẽ là một năm gặp khá nhiều rủi ro về mặt tinh thần của người tuổi Thân. Họ chịu nhiều áp lực, nếu không giữ bình tĩnh, sẽ dễ dẫn đến mâu thuẫn với bạn bè, người thân và gây ảnh hưởng xấu đến công việc. Để giải tỏa áp lực thì tập yoga hoặc ngồi thiền là các môn vận động người tuổi Thân nên tham khảo. 10. Tuổi Dậu sức khỏe tốt, tinh thần ổn định. Tuổi Dậu gồm Ất Dậu 2005 và 1945, Quý Dậu 1993, Tân Dậu 1981, Kỷ Dậu 1969, Đinh Dậu 1957. Người cầm tinh con gà không gặp nhiều rủi ro trong năm 2018 về sức khỏe, bệnh tật hay tai nạn. Tuy nhiên, cũng không nên chủ quan. Cẩn thận không bao giờ thừa, cần chú ý về vấn đề tinh thần, gặp khó khăn hãy bình tĩnh. Tuổi Dậu năm 2018 sức khỏe và tinh thần tương đối tốt. 11. Tuổi Tuốt một năm nhiều bệnh tật. Tuổi Tuốt gồm tuổi Bính Tuốt 2006 và 1946, Giáp Tuốt 1994, Nhâm Tuốt 1982, Canh Tuốt 1970, Đinh Tuốt 1958. Đây là một năm rất tệ của người tuổi Tuốt vì là năm tuổi. Người tuổi Tuốt sẽ gặp nhiều bệnh tật, có thể bị chấn thương tay hoặc chân, thậm chí là tai nạn giao thông, do đó cần hết sức lưu ý khi di chuyển trên đường. 12. Tuổi Hợi cẩn thận chấn thương và các bệnh về tiêu hóa. Tuổi Hợi là những người tuổi Đinh Hợi 2007 và 1947, Ất Hợi 1995, Quý Hợi 1983, Tân Hợi 1971, Kỷ Hợi 1959 là những người thuộc tuổi Hợi. 2018 là năm không tốt đối với người tuổi Hợi. Họ rất dễ bị chấn thương bên ngoài hoặc các bệnh bên trong như dạ dày, đau ruột thừa. Năm 2018, người tuổi Hợi cần tránh các hoạt động mạnh hoặc chơi các môn thể thao nguy hiểm. Như vậy, chúng ta đã vừa xem qua dự đoán sức khỏe của 12 con giáp trong năm Mậu Tuất 2018. Các bạn lưu ý, những thông tin này chỉ mang tính chất tham khảo, nên bạn đừng nên quá bị quan nếu chẳng may sức khỏe con giáp của mình không tốt. Bạn hãy chú ý đến chế độ ăn uống, nghỉ ngơi lành mạnh, thường xuyên luyện tập thể dục, giữ tinh thần lạc quan, yêu đời, chắc chắn sức khỏe của bạn sẽ thật tốt. Ngọc Uyển, sưu tầm. Nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.